Nhà Lý, hay còn gọi là triều Lý, là một trong những triều đại phong kiến phát triển rực rỡ và có tầm ảnh hưởng sâu sắc nhất trong lịch sử Việt Nam. Trải qua hơn 200 năm trị vì, năm 1009 đến năm 1225, với 9 đời vua, triều đại này đã đặt nền móng vững chắc cho nền độc lập, tự chủ và văn minh của quốc gia Đại Việt. 1. Sự ra đời của triều đại nhà Lý, 1009. Vào năm 1009, triều Tiền Lê bước vào giai đoạn suy thoái dưới sự cai trị bạo ngược của Lê Long Đĩnh. Trước tình hình đó, các tầng lớp nhân dân và giới tăng lữ đã ủng hộ Lý Công Uẩn, một người có tài đức và uy tín lớn, lên ngôi vua. Sự kiện lập quốc, Lý Công Uẩn lên ngôi, lấy hiệu là Lý Thái Tổ, lập ra triều Lý. Đây là sự chuyển giao quyền lực mang tính bước ngoặt, mở ra một thời kỳ ổn định và phát triển lâu dài. Chiến lược rời đô 1010 nhận thấy cố đô Hoa Lư không còn phù hợp cho một quốc gia đang phát triển, Lý Thái Tổ đã quyết định rời đô về thành Đại La và đổi tên thành Thăng Long, nay là thủ đô Hà Nội. Quyết định này thể hiện tầm nhìn chiến lược của triều đại, giúp đất nước thoát khỏi thế thủ, mở rộng giao lưu kinh tế và văn hóa. 2. Tổ chức bộ máy nhà nước và pháp luật. Nhà Lý đã xây dựng một bộ máy nhà nước quân chủ chuyên chế trung ương tập quyền hoàn thiện hơn so với các triều đại trước. Tổ chức chính quyền, ở trung ương, vua nắm giữ quyền lực tối cao, bên cạnh là các quan đại thần và hệ thống các cơ quan hành chính. Ở địa phương, đất nước được chia thành các lộ, phủ, châu, huyện và xã. Luật pháp, năm 1042, dưới thời vua Lý Thái Tông, nhà Lý đã ban hành bộ luật hình thư. Đây là bộ luật thành văn đầu tiên của Việt Nam, đánh dấu bước tiến lớn trong việc quản lý xã hội bằng pháp luật, bảo vệ quyền lợi của triều đình và trật tự công cộng. 3. Đời sống kinh tế và xã hội. Dưới thời Lý, nền kinh tế Đại Việt có sự phát triển toàn diện nhờ chính sách trọng nông và sự mở mang của thủ công nghiệp, thương mại. Nông nghiệp là ngành kinh tế chủ đạo, nhà nước rất quan tâm đến thủy lợi và các biện pháp khuyến nông. Hàng năm, vua thân hành tổ chức lễ tịch điền, xuống ruộng cày để khuyến khích nông dân sản xuất. Thủ công nghiệp phát triển mạnh mẽ cả trong dân gian và trong các xưởng đúc của nhà nước. Các nghề truyền thống như đúc đồng, rèn sắt, dệt lụa và làm gốm sứ đạt trình độ kỹ thuật cao. Thương mại, các chợ được hình thành và phát triển quanh các đô thị lớn, đặc biệt là khu vực Thăng Long. Việc giao thương với các nước láng giềng cũng được chú trọng. 4. Tôn giáo, giáo dục và văn hóa. Giai đoạn này chứng kiến sự kết hợp hài hòa giữa các yếu tố tôn giáo và sự ra đời của những thiết chế giáo dục đầu tiên. Phật giáo là quốc giáo của triều Lý. Các nhà sư có vị thế quan trọng, thường tham gia vào việc hoạch định chính sách và tư vấn cho triều đình. Kiến trúc Phật giáo phát triển rực rỡ với nhiều ngôi chùa lớn như chùa Một Cột, chùa Phật Tích, chùa Dâu. Giáo dục và khoa cử, nhà Lý bắt đầu xây dựng nền tảng cho giáo dục nho học. Năm 1075, khoa thi nho học đầu tiên được tổ chức để tuyển chọn quan lại. Năm 1076, nhà Lý lập Quốc Tử Giám được xem là trường đại học đầu tiên của Việt Nam, nơi đào tạo con em quý tộc và các bậc hiền tài. Nghệ thuật điêu khắc và kiến trúc thời Lý mang đậm dấu ấn mềm mại, thanh thoát, tiêu biểu là hình tượng rồng thời Lý với những đường cong huyền truyền. 5. Quốc phòng và ngoại giao. Nhà Lý đã bảo vệ vững chắc độc lập chủ quyền trước những thế lực ngoại xâm hùng mạnh. Kháng chiến chống Tống, năm 1075 đến năm 1077, đối mặt với âm mưu xâm lược của nhà Tống, dưới sự chỉ huy của danh tướng Lý Thường Kiệt, quân dân Đại Việt đã chủ động tấn công vào đất Tống, tiên phát chế nhân, rồi rút về xây dựng phòng tuyến sông Như Nguyệt, sông Cầu. Tại đây, bài thơ Bất hủ Nam Quốc Sơn Hà đã vang lên, cổ vũ tinh thần chiến đấu và giành thắng lợi quyết định, buộc nhà Tống phải từ bỏ mộng xâm lược. Ngoại giao, nhà Lý thi hành chính sách ngoại giao mềm dẻo nhưng kiên quyết giữ vững độc lập, giữ hòa hiếu với các vương triều phương Bắc và các nước lân bang ở phía Nam như Champa. 6. Suy vong và chuyển giao quyền lực. Vào cuối thế kỷ 12 và đầu thế kỷ 13, triều Lý bước vào giai đoạn suy thoái nghiêm trọng dưới thời vua Lý Cao Tông và Lý Huệ Tông. Đời sống nhân dân khó khăn, nạn đói xảy ra, các thế lực phong kiến địa phương nổi dậy. Vào năm 1225, thông qua sự sắp xếp của Trần Thủ Độ, Lý Chiêu Hoàng vị vua cuối cùng của nhà Lý đã nhường ngôi cho Trần Cảnh, vua Trần Thái Tông. Triều Lý chính thức kết thúc, nhường chỗ cho triều đại nhà Trần tiếp tục phát triển đất nước. Phần 2. 10 nhân vật lịch sử nổi bật thời nhà Lý. Giai đoạn nhà Lý, năm 1009 đến năm 1225, ghi dấu ấn của nhiều vị vua,
danh tướng và bậc trí thức có đóng góp to lớn vào sự hưng thịnh của Đại Việt. Dưới đây là những nhân vật lịch sử tiêu biểu nhất trong thời kỳ này. 1. Lý Công Uẩn, vua Lý Thái Tổ. Vai trò, người sáng lập triều Lý, năm 1009. Đóng góp nổi bật, đưa ra quyết định mang tính bước ngoặt khi rời đô từ Hoa Lư về thành Đại La, sau đổi tên thành Thăng Long vào năm 1010. Quyết định này giúp quốc gia Đại Việt thoát khỏi thế thủ, mở ra kỷ nguyên phát triển rực rỡ của kinh tế, văn hóa và chính trị. 2. Lý Thường Kiệt, vai trò, danh tướng, thái úy kiệt xuất của triều đình. Đóng góp nổi bật, chỉ huy thành công cuộc kháng chiến chống quân Tống xâm lược năm 1075 đến năm 1077. Ông nổi tiếng với chiến thuật tiên phát chế nhân, chủ động tấn công trước để tự vệ và xây dựng phòng tuyến sông Như Nguyệt, nơi bài thơ Bất Hủ Nam Quốc Sơn Hà vang lên như một bản tuyên ngôn độc lập đầu tiên. 3. Nguyên Phi ỷ Lan, vai trò, hoàng phi của vua Lý Thánh Tông và là mẹ của vua Lý Nhân Tông. Đóng góp nổi bật, 2 lần nhiếp chính, thay vua trị vì khi vua còn nhỏ hoặc khi nhà vua vắng mặt, giúp triều đình ổn định và đất nước phát triển thái bình. Bà cũng là người có công lớn trong việc khuyến khích nông nghiệp và bảo trợ cho sự phát triển của Phật giáo. 4. Vua Lý Nhân Tông, Lý Cản Đức, vai trò, vị vua trị vì lâu nhất trong lịch sử Việt Nam, 56 năm. Đóng góp nổi bật, là người đặt nền móng cho nền giáo dục khoa cử nước nhà. Dưới thời ông, năm 1075, khoa thi nho học đầu tiên được mở để tuyển chọn nhân tài. Đến năm 1076, ông cho thành lập Quốc tử giám, được xem là trường đại học đầu tiên của Việt Nam. 5. Thiền sư Vạn Hạnh, vai trò, bậc cao tăng, cố vấn tin cậy của triều đình. Đóng góp nổi bật, là người có học vấn uyên bác và tầm nhìn xa, ông là trụ cột tinh thần giúp triều đình nhà Lý ổn định. Thiền sư Vạn Hạnh cũng là người có vai trò định hướng và ủng hộ Lý Công Uẩn lên ngôi, mở ra một triều đại thịnh trị. 6. Vua Lý Thái Tông, Lý Phật Mã, vai trò, vị vua thứ hai của triều Lý, trị vì từ năm 1028 đến 1054. Đóng góp nổi bật, ông là người củng cố vững chắc bộ máy chính quyền trung ương, dẹp yên các cuộc nổi loạn và đặc biệt là ban hành bộ luật thành văn đầu tiên của Việt Nam Bộ Hình Thư năm 1042, tạo tiền đề cho việc quản lý đất nước bằng luật pháp. 7. Vua Lý Thánh Tông, Lý Nhật Tôn, vai trò, vị vua thứ ba của triều Lý, trị vì từ năm 1054 đến 1072. Đóng góp nổi bật, ông là người chính thức đổi quốc hiệu nước ta thành Đại Việt vào năm 1054. Bên cạnh đó, ông rất quan tâm đến đời sống người dân, thường xuyên mở kho thóc cứu đói và cho xây dựng văn miếu năm 1070 tại Thăng Long để thờ Khổng Tử, đặt nền móng cho nho học Việt Nam. 8. Thái sư Tô Hiến Thành, vai trò, quan đại thần, phụ chính đại thần dưới thời Lý Anh Tông và Lý Cao Tông. Đóng góp nổi bật, ông là tấm gương sáng ngời về lòng trung thực, sự liêm khiết và hết lòng vì nước. Dù nắm quyền lớn, ông luôn đặt lợi ích quốc gia lên trên, nổi tiếng với câu chuyện tiến cử người tài giúp nước chứ không tiến cử người nhà khi lâm bệnh nặng. 9. Thái sư Lý Đạo Thành, vai trò, tể tướng tài ba, người có công lớn dưới thời Lý Thánh Tông và Lý Nhân Tông. Đóng góp nổi bật, ông là người đã phò tá đắc lực cho Hoàng Thái hậu ỷ Lan trong thời gian nhiếp chính, giúp triều đình duy trì sự ổn định, phát triển kinh tế và giáo dục. Ông cũng là người chú trọng củng cố kỷ cương triều chính. 10. Thái sư Lê Văn Thịnh, vai trò, người đỗ đầu khoa thi nho học đầu tiên của nước ta năm 1075 dưới thời Lý Nhân Tông. Đóng góp nổi bật, ông được phong làm thái sư, trở thành thầy dạy học cho nhà vua và là nhà ngoại giao xuất sắc. Ông đã dùng tài năng và trí tuệ của mình để đàm phán, giữ vững chủ quyền lãnh thổ trước nhà Tống mà không tốn xương máu.